Okay, so let's see. Arteriosclerosis, atherosclerosis, arteriolosclerosis, and Montberg medial calcific sclerosis. What is the difference? Let's see how you pronounce this word. Back, medial, calcific, sclerosis. Monco-back, medial, calcific, sclerosis. Monco-back, medial, calcific, sclerosis. Moncuberg. Monco-back, medial, calcific, sclerosis. Moncuberg, medial calcific sclerosis. What is the difference? Cardiovascular diseases are the main cause of death in contemporary times. Arteriosclerosis, atherosclerosis, arteriolosclerosis, and Monkeberg's arteriosclerosis are the terms that are often used interchangeably, but they refer to different vascular pathologies. The objective of the study is to review the concepts of atherosclerosis, I think it's a typo here, atherosclerosis, arteriolosclerosis, arteriosclerosis, and Monkeberg medial calcific sclerosis, MMCS. The term arteriosclerosis is more generic, meaning the stiffening and consequent loss of elasticity of the arterial wall, and encompasses other terms. So arteriosclerosis encompasses other terms. Atherosclerosis is an inflammatory disease secondary to lesions in the intimal layer. Intimal. Innermost coat of an organ. Let's see. Intima. Intimal. The innermost coat of an organ, such as a blood vessel, consisting usually of an endothelial layer backed by connective tissue and elastic tissue. Okay. Hiểu nôm na là một cái lớp bên trong. Right? Atherosclerosis is an inflammatory disease secondary to lesions. Atherosclerosis là một cái bệnh viêm sau khi bị vết thương, lesions, bị những cái tổn thương ở cái lớp bên trong, and whose main complication is acute and chronic obstruction of the arterial lumen. Và cái biến chứng chính là tắc nghẽn cấp tính hoặc mãn tính của cái arterial lumen. A lumen is the inside space or cavity of a tubular structure or organ. Của cái của bản thân arterial lumen là cái phần ống bên trong của cái động mạch, tắc động mạch, gây ra vấn đề tắc động mạch. Ok. Kiểm lại kỹ cho nó kỹ càng nào.
Đây, khoảng trong một bộ phận hình ống hay hình túi như mạch máu hay dạ dày, luôn luôn trong các phòng bệnh. Luôn là gì trong y học? Ok, phòng khoảng bên trong. Ok, là bị gây tắc nghẽn động mạch. Okay, arteriolosclerosis refers to thickening of arterioles. So. Một cái tiểu động mạch à? Tiếng cái này trước nào. Pronunciation. Arterioles. Okay. Động mạch con. Tiểu động mạch con. Tiểu động mạch nó là cái phần bé tí động mạch. Xem nào. An arterial small diameter blood vessels and the microcirculation that expands. Okay. Thick walls of muscle that can adjust the amount of space they have inside. Okay. Rồi. Arteriolosclerosis refers to thickening of arterioles, particularly in association with systemic arterial hypertension. Systemic arterial hypertension. Hypertension là tăng huyết áp này. Arterial tăng huyết áp động mạch. Systemic. Keep track of your blood pressure. Systemic have a high blood pressure in the arteries that carry blood from your heart to your body's tissues. The term is tăng huyết áp ở trong động mạch mà nó chuyển máu từ tim, từ tim tới cơ thể, tới những mô trong cơ thể của mình. Tăng huyết áp, rối loạn tim mạch, ghi là tăng huyết áp bệnh lý tim mạch, tăng huyết áp. Ok, tiếng kiểu khác. Systemic arteries, động mạch chủ. Không, động mạch chủ là aorta. Động mạch chủ. Một chứng đáp ứng viêm hệ thống. Rất nhiều tác nhân sinh học vật lý hóa học khác nhau có thể gây ra bệnh viêm cơ thể không hẳn. Systemic artery, bệnh động mạch ngoại biên. Peripheral artery disease. Systemic. Động mạch sinh dục.
Trong này có loại động mạch không nhỉ? Theo như hiểu là bây giờ nó có những loại động mạch khác nhau. Ok, biết gì về hệ thống động mạch trong cơ thể, động mạch, hệ tuần hoàn, cấu tạo động mạch, kích cỡ động mạch, các động mạch chính của cơ thể. Xem nào. Động mạch chủ là động mạch lớn nhất và quan trọng nhất trong hệ tuần hoàn động mạch, không phải cái này rồi. Động mạch chủ là động mạch chủ lên, ascending, động mạch chủ lên có nhiệm vụ phân bổ oxy và chất dinh dưỡng cho tim thông qua các động mạch vành. Ok, là cho tim này. Cung động mạch chủ hay vòm động mạch chủ, aortic arch, phần này có 3 nhánh chính gồm có thân động mạch cánh tay đầu, brachiocephalic trunk, gồm có thân động mạch cánh tay đầu, brachiocephalic trunk, động mạch quanh cung trái, left common carotid artery, và động mạch dưới đòn trái, left subclavian artery. Động mạch chủ xuống, descending aorta. Đang tìm cái này nhanh, không có systemic luôn à? Ấy, không phải kiểu như vậy. Động mạch, tức xem nào, động mạch chủ xuống, descending, động mạch chủ xuống đưa máu đến phần thân trên, bụng và thân dưới cơ hoành, đi xuống gọi là động mạch chủ ngực. Động mạch đầu và có động mạch ngoài carotid, external carotid, internal carotid artery, vertebral carotid artery, atherosclerosis trunk artery, động mạch bronchial artery, esophageal artery, pericardial artery, intercostal artery, superior artery. Cố lên chúng ta phải có chứ. Superior artery đâu? Systemic artery, một cái này hay. Rồi mở cái này ra một trang. Sang một trang mới như này thì nó đọc sau. Ok. Bây giờ cần phải tìm lại cái mình đang cần. Ủa? Quay lại. Không quay lại được nữa. Systemic arteries. Cứ như này đó. Xong rồi là đi học. Nó có bằng tiếng Anh. Systemic arteries. Systemic artery. Systemic arterial hypertension. Cái này thì chúng sẽ phải tìm lại kỹ xem. Theo như bây giờ đang nôm na hiểu là systemic arterial hypertension nó kiểu như là tăng huyết áp động mạch, hoặc là tăng huyết áp bình thường rồi. Systemic and pulmonary.
Let's see. Okay, rồi đọc lại cái này. The cardiovascular system is composed of two circulatory paths: pulmonary circulation, the circuit through the lungs where blood is oxygenated, and systemic circulation, the circuit through the rest of the body to provide oxygenated blood. In the pulmonary circulation, blood travels through capillaries to the alveoli, air sacs, and the lungs, which allow gas to exchange. Okay, pulmonary circulation, circuit, systemic circulation. The part of blood circulation that carries oxygenated blood away from the... chỉ đơn giản là cái quá trình đưa máu từ tim tới những bộ phận khác thôi. Ok, cứ tìm lại cái này xem nào. Systemic circulation là gì? Systemic circulation tiếng Việt nào. Tập trung tìm kiếm bằng tiếng Việt nào. Tuần hoàn toàn thân, systemic arterial hypertension. Chỉ đơn giản là bị tăng huyết áp thôi, particularly. Ok, rồi. Đọc cái này đúng không? Trong quá trình khi mà học như này thì là rất dễ bị hút vào với những cái gọi là cái black hole of hoặc là không black hole, rabbit hole of searching, reading and all that stuff. Rồi cái này cũng mở to ra như này, thật nào, ngồi đọc, có bao nhiêu thứ mở ra như này nhưng mà chưa đọc hết. Ok, cardiovascular thì đọc đến đây rồi nhỉ. Đây, Munkeberg medial, đúng rồi, Munkeberg medial calcific sclerosis. Munkeberg medial calcific sclerosis refers to non-obstructive calcification in the internal elastic lamina or the tunica media of the muscular arteries. Trong cơ à? Trong những cái động mạch ở trong cơ à? Non-obstructive calcification, canxi hóa không gây tắc nghẽn in the internal elastic lamina, trong cái mô dẻo bên trong lamina. General anatomical term meaning plate or layer, cái lớp bên trong, cái lớp dẻo bên trong. Cái tìm bằng tiếng Việt xem. Laminate. Gì học này? Lá đáy. Tiếng Anh basal lamina. Lame basal, lame basale, không quan trọng, là một lớp cấu trúc nền của da, Tôi nghĩ không. Từ lamina nhớ lại. Trêu tao. Nghĩa là gì? Lamina thì tiếng Việt. Lamina. Sao lại ý Việt? Anh Việt mà. Yo,
Cái gì vậy? Rồi một cái lớp bên trong. Mình hiểu rằng là một cái lớp bên trong. Trả từ số 2. May rằng ông bạn này có ở đây, một cái lớp mỏng, một cái lớp bên trong. Okay, lamina or the tunica media. The tunica media. Tunica media. The tunica media, or media for short, is the middle tunica of an artery or vein. Cái phần giữa. Đây, media. Đây, medial calcific sclerosis. Đây. Media, or media for short, is the middle tunica artery. Tunica media. So middle layer, cái phần giữa, một cái lớp ở giữa những cái tường của cái động mạch. Bắt đầu thích cái này rồi đấy. Mình lại tìm thêm một cái nữa của cái trang này luôn. Okay, let's see. Blood vessel structure. Blood vessels are flexible tubes that carry blood. Associated oxygen, nutrients, water, and hormones throughout the body. Learning objective: differentiate among the structure of arteries, veins, and capillaries. Blood vessels consist of arteries, arterioles, capillaries, venules, and veins. Vessels, networks, arteries, and thick outermost layer of the vessel, tunica adventita or tunica externa, is made of connective tissue. The middle layer, tunica media, is thicker and contains more contractile tissue in arteries than in veins. It consists of circularly arranged elastic fibers, connective tissue, and smooth muscle cells. The inner layer, tunica intima, is the thinnest layer, comprised of a single layer of endothelium supported by a subendothelial by a subendothelial layer. Capillaries consist. Okay, tunica intima, the innermost layer, the tunica media, the middle layer of a blood vessel. Cái lớp ở phần giữa của cái mạch máu. Chắc chắn là tiếng Việt sẽ có một cái cụm từ nào đó hay ho. Xem nào. Tunica media là gì? Đây không? Lớp chung của thành mạch máu. Lớp chung thì nghe hay hơn là nói là lớp giữa. Rồi. Lớp chung của thành mạch máu. Tunica media. Vỏ chung nằm giữa tunica interna, vỏ trong, và tunica externa, vỏ ngoài. Rồi, chung, trong, ngoài. Hiểu đơn giản như vậy chúng ta tìm lại được. Có cái này trên này rồi, không mất được. Of muscular arteries. A muscular artery is a medium-sized artery that draws blood from the elastic artery and branches into resistance vessels, including small. Most arteries are muscular arteries, which are intermediate-sized arteries. In muscular arteries, the tunica media is composed almost entirely of smooth muscle. Functionally, muscular arteries can change diameter to influence flow by vasoconstriction and vasodilation. Okay. Không phải vaso mà là vaso ấy. Vasoconstriction and vasodilation. What is muscular artery? A muscular artery, or distributing artery, is a medium-sized artery that draws blood from the elastic artery and branches into resistance vessels. What else resistance vessels?
Okay, let's just keep that in mind because I need to read this. Okay, đọc tiếp nào. Okay, vascular calcification, which include atherosclerotic lesions and Mönckeberg medial calcific sclerosis, have been studied as a risk factor for cardiovascular morbidity and mortality. Okay, keywords: atherosclerosis, arteriosclerosis, arteriolosclerosis, Mönckeberg medial calcific sclerosis, vascular calcification. Diseases are the main cause of morbidity and mortality worldwide. Brazil, quan trọng cái này. There's no heart disease disorders, arteries calcified. Này quan trọng cái gì? Cardiovascular disease. In addition to heart disease disorders involving arteries also cause. Despite the reduction of mortality due to ischemic heart disease and cerebrovascular disease among Brazilians, arteries have attracted medical and scientific interest for a very long time. Around 200 years BC, before Christus, Galen conducted an experiment demonstrating that the arteries contain blood and not air. The arteries are classified into elastic and muscular arteries according to their composition and width areas of transition between the two different types. The artery walls has 3 layers or tunicae. The most inward layer is tunica intima, which is lined with endothelial cells. Ở đây cứ đọc tiếp thì cứ sẽ hiểu được, nhưng mà cứ tìm. Which lined with endothelial cells. The next layer is the tunica media, which contains smooth muscle cells. Nhưng mà thực ra thì tìm ra thì mình mới có thể hiểu rõ được khi mà đọc đến đây, đúng không? And the outer layer is the tunica adventita. How do you pronounce this guy? Pronounce. Đây. Adventitia. Okay. Adventitia. Let's check one more time here. Adventitia. Okay. The tunica adventitia, made up of connective tissues, collagen, and elastic fibers. The intima and media are separated by the internal elastic lamina, whereas the external elastic lamina delineates the division between the medial and advential layers. Okay. The intima and the media, nghĩa là cái phần trong, cái vỏ trong và cái vỏ chung ấy, được tách ra by the internal elastic lamina, được tách bởi một cái lớp dẻo ở bên trong. Whereas the external elastic lamina, trong khi đó cái lớp dẻo ở bên ngoài ấy, delineates the division between. What is delineates? Describe or portray something precisely. Indicate the exact position. Okay, what? Delineates. The intima and the media are separated, whereas the external elastic lamina delineates the division between medial. Chỉ rõ cái sự phân chia giữa cái mô chung và mô ngoài. Nói chung là cái external elastic lamina nó separate cái medial và advential layer. Nói đơn giản như vậy thôi. Các ông cũng muốn viết lại lần thứ hai cái từ separate cũng viết kiểu như này. Úi dồi ôi. Rồi, xem nào. Many diseases cause
many diseases course with artery wall disorders. What's the verb? Verb meaning course. Verb move. Course with artery wall disorders. Nó sẽ theo sau. Nhiều những căn bệnh nó theo sau hoặc là nó nối tiếp với những cái căn bệnh của cái tường động mạch. These include arteriosclerosis, atherosclerosis, arteriolosclerosis, and Monckeberg medial calcific sclerosis, which are terms used by healthcare professionals in their daily routines and found in the literature. The four terms are sometimes treated as synonyms, but they describe different concepts with distinct morphological aspects. The objective of this study was to review the concepts of arteriosclerosis, atherosclerosis, arteriolosclerosis, and Monckeberg medial calcific sclerosis, which are found in the literature and used by healthcare professionals in their daily practice. A narrative literature review was conducted seeking references that would contribute to understanding of these concepts. Randomized clinical trials and observational studies were classified with their evidence levels of parentheses. Cái này không quan trọng, chỉ cần biết nó nghĩa là cái gì thôi. Rồi. Arteriosclerosis is a word with Greek origins that means hardening or stiffening of the artery wall. The term arteriosclerosis tends to be employed generally, including three different disorders. Atherosclerosis, arteriolosclerosis, and Monckeberg medial calcific sclerosis. So it means hardening of the vascular walls known as arteriosclerosis can lead to increased systolic and pulse pressure. Systolic là tâm thu, tâm trương. Systolic, cái này phải tìm lại, không nhớ. With consequent ventricular hypertrophy, which is one of the factors associated with cardiovascular mortality. The type of vessel predominantly involved in each of the pathological processes can also differ, whereas atherosclerosis involves large or medium caliber arteries. The term arteriolosclerosis denotes compromised arterioles. Ok, trước mắt bây giờ hiểu được là arteriosclerosis là một cái term chung, nó sẽ bao gồm cả atherosclerosis, arteriolosclerosis và cái bệnh của Monckeberg. Thì arteriolosclerosis là bị tắc nghẽn hay là cái chứng gọi là bị những cái tiểu động mạch, gọi là những động mạch con nó bị gặp vấn đề, nó bị compromised. Rồi, bây giờ đọc tiếp về atherosclerosis. Atherosclerosis is considered a chronic inflammatory disease which with involvement of both innate and adaptive immunity and participation of macrophages and lymphocytes in the atherosclerotic process. Hiểu được cái này chất liền, đọc lại một lần nữa nào. Atherosclerosis is considered a chronic inflammatory disease with involvement of both innate and adaptive immunity and participation of macrophages and lymphocytes in the atherosclerotic process. In the context of this definition, the role of inflammatory biomarkers as a risk factor for cardiovascular events and monitoring treatment has been studied in the literature. A randomized controlled and double-blind study, the Jupiter trial, showed that there was a reduction in high sensitivity C-reactive protein levels
Okay, this is for professionals, really. Let's read. Ok, xem nào. Cái tụt thẳng xuống dưới này, nhớ là dưới này nó có cái phần microvascular bed located between the terminal and the capillaries. Canxi hóa động mạch, canxi hóa mạch. Conclusion. Term is a similar term describe several diseases which can make understanding difficult. This review described concepts involved. What is term? Arteriosclerosis encompasses all lesions that lead to hardening of arteries. Atherosclerosis refers to presence of atheromatous plaque. Atheromatous plaque, không phải là plaque, plaque. Atheromatous and atheromatous plaque is an abnormal accumulation of material in the inner layer of an atheroma plaque is a fatty material that builds up inside your arteries. It's made of cholesterol, proteins, and Atherosclerosis refers to the presence of atheromatous plaque with lipids accumulate in the arterial tunica intima. In turn, arteriolosclerosis describes cellular or hyaline thickening of microvascular blood vessels or arterioles. Is the presence of calcification in the internal elastic lamina or the middle layer of muscular arteries. Ok. Nói chung là tóm tắt lại nó ở đây sẽ dễ hiểu hơn. Nếu mà ai muốn đọc thêm kỹ cái này thì là nhau đã đọc, nhưng mà cái này là dành cho các professional. Mình đọc nãy giờ mình cảm thấy khá là khó. The National Cancer's Library provides base for endorsement of agreement with. Ok. Nhớ trước là mình có đọc cái này như là nó ghi là for professionals ấy, nếu mà mình nhớ không nhầm. Ok, xem nào. Rồi bây giờ sẽ tìm conclusion. Rồi bây giờ thì là cái mình làm sẽ là tìm nghĩa của từng cái từ này trong tiếng Việt. Rồi arteriosclerosis. Search with pain là gì? Xơ cứng động mạch, đúng rồi. Arteriosclerosis xơ cứng động mạch. Theo nhiều bây giờ. Sclerosis là bị xơ cứng. Arterio là động mạch. Xơ cứng động mạch. Ok. Bây giờ atherosclerosis. Xơ vữa động mạch là một bệnh bên trong động mạch bị thu hẹp do sự tích tụ của các mảng bám. Một cái là xơ cứng, cái là xơ vữa. Sclerosis vẫn là xơ cứng, còn athero mình gọi là tiếng Việt mình gọi là xơ vữa, có nghĩa là nó cũng là một dạng xơ cứng động mạch, nó cũng là động mạch, nó cũng là bị cứng đó. Thế nhưng mà nó cứng theo cái dạng là bị tích tụ các cái chất lipid,
cái chất mỡ hoặc là protein. Đấy, lipid, chất mỡ ở trong cái phần cái mô bên trong đây. Bệnh lý nghiêm trọng đây xem nào, sơ vữa động mạch nghiêm trọng sẽ khi sơ đầu ấy thu hẹp hạn chế. Là không ghi rõ cái sự đây là một trong đó. Mạch bị thu hẹp do sự tích tụ của các mảng bám. Ban đầu nhìn không rõ nói rõ. Vậy là cái mảng bám nó không phải là bám ở bên trong cái thành mà nó bị in the arterial tunica intima, có nghĩa là nó bị bám ở bên trong cái lớp bên trong, ở bên trong cái lớp mô mềm, nhầm, bên trong cái lớp vỏ trong, cái lớp vỏ trong. Arteriolosclerosis đây là sẽ là xơ cứng tiểu động mạch theo như mình hiểu đến bây giờ. Xem nào. Tìm xem tiếng Việt nó có cái term nào. Xơ cứng tiểu tiểu động mạch. Xơ cứng tiểu động mạch. Có cái term như vậy. Rồi, xơ cứng tiểu động mạch xảy ra đoạn xa động mạch trên các bệnh nhân đái tháo đường hoặc tăng huyết áp. Xơ cứng tiểu động mạch. Từ từ đó xem nào. Rồi. Calcification in the internal còn cái bệnh này là có hình thành cái lớp canxi and the internal elastic lambda. Internal elastic lambda là hình thành cái lớp canxi ở trong cái lớp vỏ bên trong của cái mạch máu, hoặc là cái lớp vỏ chung của mạch máu cơ, muscular arteries. Động mạch cơ xem nó có cái từ nào trong tiếng Việt không. Động mạch cơ không có cái từ kiểu như này. Động mạch, ở đây nó có cái này rồi thì nó phải đọc qua cái này nữa, các loại động mạch khác nhau. Ok, bây giờ tạm hiểu vấn đề như vậy. Xơ cứng động mạch, xơ vữa động mạch, xơ cứng tiểu động mạch và hình thành canxi động mạch. Cái này tiếng Việt sẽ phải có cái nghĩa chứ nhỉ? Cái Monkberg. Đi đâu vậy? Không có chỗ này rồi. Đây, tìm cái này đi. Tiếng Việt là gì?
Xem nào, bệnh Monkeberg. Bệnh Monkeberg. Xem nào. Giải pháp bệnh học bệnh lý mạch máu. So sánh giữa động mạch tĩnh mạch. Bệnh xơ cứng động mạch arteriosclerosis. Xơ vữa động mạch atherosclerosis. Đây, hóa vôi áo giữa động mạch. Áo giữa không phải là lớp vỏ giữa, không phải là lớp vỏ chung, áo giữa động mạch. Ok. Còn gọi là bệnh Monkeberg, thường gặp ở người già, hiếm gặp trước 50 tuổi, chưa rõ nguyên nhân gây bệnh. Medial calcific sclerosis. Rồi, ok. Rồi, trước mắt ngày hôm nay là mình sẽ tạm dừng học ở đây. Tìm được hiểu được một cái vấn đề này rồi thì mình cũng đã thoải mái đóng cái này lại. Ok. Cứ mở cái này ra, đọc qua cái này. Tự lại cho họ ra đằng sau này. Rồi, còn mấy cái này phải đọc này. Đọc trước. Systemic and pulmonary circulation. Cái này sẽ là cái mình sẽ đọc vào buổi học hôm sau. Ok, hôm nay mình dừng lại đây thôi.